Tôi là Nguyễn Văn Định, hiện ngụ tại ấp Tân Thạnh, xã An Nhơn, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp. Gia đình tôi có 7 nhân khẩu. Còn hiện nay đó thì tôi đó có là 18 con. Trong đó có 2 con heo nái, 11 heo thịt, 5 con heo nó mới đẻ. Còn thường đó là mỗi lần sanh của heo tôi đó thì từ 10 con trở lên. Nhưng vì kỳ này đó là làm nó không có đúng theo cái chu kỳ của nó, thành ra cho nên vì từ chỗ đó là nó đã được có 5 con. Sau khi nó sinh ra đó, từ 7 cho đến 10 ngày đó là mình chích cái thuốc là sắt. Rồi 10 ngày sau đó mình chích một lần nữa, là mỗi lần chích vậy là mỗi một con là 1 cc. Còn cái thú y á, nó bán thuốc cho mình á, thì nó kêu là chích một lần 2 cc. Thì tôi thấy vậy là con heo còn nhỏ mà chích 2 cc là nó quá là chất thải nó ra ngoài, không có lợi gì, cho nên chích 2 lần là hay hơn. Tôi chích nó đó là ngừa cái trụ huyết trùng, rồi cái thương hàn. Rồi sau đó mà báo với trạm thú y đó, có đợt là chích cái lông mồm lở móng với cái tai xanh. Có những cái sự nào mà cần thiết thì bắt đầu hỏi thú y, nó hướng dẫn mình là chắc ăn hơn. Khi mà có thời tiết thay đổi đó, thì bắt đầu mình trộn cho heo ăn thêm đó, dùng cái men tiêu hóa để tạo cái chất để cho nó tiêu. Rồi còn cái thứ hai nữa đó là mình dùng cái khoáng để cho heo nó ăn, nó để bồi bổ đầy đủ cái chất xương của con heo, nó không có bị cái còi xương. Heo nái nó mới đẻ đó thì mình cho nó ăn cái chất kích thích cho nó ăn cho nó mạnh, và cũng cái tạo một cái loại thuốc nữa đó là cái tạo sữa cho heo nái để cho con nó bú. Như vậy đó mình hai cái nó trộn lộn, mỗi một lần mình cho ăn như vậy là bằng 2 muỗng canh cho con heo nái. Heo con rau trả bầy không thì tôi cho ăn nó đó là BT1, khoảng 20 ngày hoặc 30 ngày đó tôi cho ăn BT2. Cho ăn BT2 khoảng cỡ chừng 40 hay 50 kg đó thì tôi cho lại nó là ăn đậm đặc. Thì so lại với một lần thì tôi cho làm như vậy đó, thì bắt đầu cái vượt thời gian hơn là cái trước đây là coi như đặt cái vụ tôi nuôi theo bình thường một lần thì cho nó 8 tháng, 7 tháng, 8 tháng rồi mới có thể xuất chuồng. Còn bây giờ cỡ 6 tháng hoặc 7 tháng là xuất chuồng mình khỏe hơn. Chỗ tôi quen biết cho nên đem thức ăn tới, nó kêu thức ăn gì nó đem lên thôi, nhưng nó không có chỉ cái cách pha trộn như thế nào. Nhưng mà tôi theo dõi qua kinh nghiệm đó thì tôi cho ăn đó là cái đậm đặc đó. Khi con heo mà nó ỉa cứt hơi vàng thì tất nhiên nó chưa đủ, mà khi nó đẻ ỉa ra phân nó quá đen thì coi như nó thừa. Còn thức ăn thừa của gia đình trong bữa cơm rồi còn lại đó, canh này kia rồi gì đó là hoàn toàn không có cho heo ăn, mà chỉ cho cá rồi ăn thôi. Chứ còn hở cho heo ăn tôi sợ gì nó lây cái dịch bệnh. Cho nên tôi có trồng riêng là cái cây hoàng ngọc, thì bắt đầu lâu lâu thì tôi bẻ khi trời trở tiết này kia gì đó tôi bẻ vô tôi ra ăn, thì cái đó nó ngừa cái bệnh của heo cũng tốt lắm. Ngoài cái đó thì cái ăn chín, của ăn chín đó thì còn tạo thêm cái rau xanh. Mình nuôi heo như vậy đó thì cơ bản của mình đó là tất nhiên chuồng trại nó phải sạch. Muốn chuồng trại sạch sẽ vậy đó thì mình có phân ra cho nó rõ cái nào là nước tắm, cái nào nước ăn, rồi cái phần nước nào đó nó ra riêng chứ cũng không có ấy chung nhau. Rồi còn đặc biệt cái nước ăn của nó đó là nước cay. Còn tắm rửa heo đó thì trước cho ăn và sau khi cho ăn, hàng sáng trưa chiều hãy dầu rửa sạch sẽ rồi mới cho ăn. Đặc biệt á, mình cho nó ăn uống thì tắm rửa nó như vậy theo chu kỳ. Còn đặc biệt trưa trời nắng gắt thì mình tắm con heo rờ cho nó mát thì nó mới đảm bảo, chứ còn thấy tắm ướt vậy chứ còn con heo nó còn nóng thì không có đảm bảo cái chất nóng của nó hết, thành ra nó sinh ra thêm cái dịch bệnh. Còn khi mà cái thời tiết khác thường thì cái mình dùng cái nước sát trùng đó mình tạt vô cho heo. Còn cái chỗ nơi của chuồng tôi đó, tôi đảm bảo đó là cái vấn đề một cái ao đó là riêng, đó là nước nó sạch từ ngoài sông nó dẫn vô. Còn cái nước thải của heo thì đưa ra ngoài phía sau, dùng cho cái ao để mà vấn đề tôi chăn nuôi cá. Phân heo á, thì tôi đem ra tuốt sau cách cây nhà ra khoảng trên 50 mét. Tôi ủ ngoài đó để quay là bắt đầu tôi vô gốc cây. Ngoài heo ra thì tôi còn chăn nuôi gà vịt. Mà gà vịt thì thuộc loại tôi thả vườn. Thả vườn đó đặng cho nó kiếm ăn này kia thêm một phần. Rồi còn một phần đó thì tôi cho nó ăn là lúa với lừng. Bây giờ đó muốn đảm bảo cho vệ sinh sức khỏe cho gia đình thì tôi đó là có cái thùng nước sát trùng riêng. Khi đi ra ngoài kia đó, heo cuối đồ ăn đó thì với gà vịt này kia thì cũng rửa tay chân vô trong đó cho heo đồ này kia hút cứt rồi đó.
Còn riêng về trẻ em là không cho ra ngoài chỗ khu vực đó. Trong chăn nuôi mình khó khăn duy nhất hiện ngày nay đó là cái vấn đề cái dịch bệnh của nó mình không lường trước được, nhưng mình phải phòng thủ. Với cái thứ hai nữa đó, rồi bắt đầu đó là cái về giá cả của thị trường hiện ngày nay.